Tình huống khẩn cấp. Kiểm soát giao thông trên toàn quốc. Do sự bùng phát của virus bí ẩn, người nhiễm sẽ mất ý thức đi tấn công người khác. Tất cả cư dân xin vui lòng tự cách ly tại nhà. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Không được ra ngoài. Tôi chưa bao giờ nghĩ nó sẽ bùng phát. Cho đến gần Thiên Thông Viện là nơi tôi thuê, có một vụ xảy ra. Lại nhận được sắp cấm đường phong tỏa thành phố. Cảnh báo rời khỏi thành phố sớm nhất có thể. Trong lúc bối rối, tôi kiên quyết nói với bố mẹ. Kết quả cha mẹ tin tưởng vô điều kiện nhưng lại mua vật tư. Ngay khoảnh khắc tôi lên máy bay rời khỏi đế đô, tôi thấy trên mặt đất đã xuất hiện cảnh kinh khủng. Có người bị tấn công. Cho đến khi máy bay đã ổn định, tôi vừa hồi phục tinh thần, nhưng dạ dày tôi bắt đầu khó chịu. Khi cất cánh, hình ảnh thây ma cắn xé con người tiếp tục phát lại trong đầu tôi. Tôi cố gắng hết sức để kiểm soát sự buồn nôn. Cố lên! Nếu bây giờ nôn sẽ thu hút sự chú ý của người khác. 2 giờ bay, thật tra tấn người khác. Trong lòng tôi không ngừng cổ vũ cho chính mình và cảnh báo. Xuống máy bay, tôi hít thở không khí trong lành của thành phố đảo. Dạ dày của tôi đã đỡ hơn rồi. Không ngờ lại có người cũng khó chịu như tôi. Đó là một người đàn ông lớn tuổi, nôn dữ dội. Tôi thấy vậy liền tránh xa anh ta ra. Ngoài những thây ma đáng sợ, các loại sáu khuẩn, bệnh tả cũng là một nguy cơ mà chúng ta phải đối mặt. Ra khỏi sân bay, tôi nhìn thấy người cha đẹp trai của tôi ngay lập tức. Ông bước vài bước tới tiếp nhận hành lý trong tay tôi. Vào thời điểm mà mọi người đều gặp nguy hiểm, chúng tôi đều cười nhẹ nhõm. Ngày tận thế đến, tôi rất vui vì được ở bên gia đình. Lên xe, tôi lập tức nhận thấy ghế sau đã đầy. Tất cả đều là những dụng cụ mà tôi không biết. Cảm giác an toàn của tôi lại lớn thêm. Đứa trẻ có gia đình như một kho báu. Bố tôi ngồi ở ghế lái và nói, chúng ta chưa thể về nhà, phải mua sắm xong mọi thứ trước đã. Từ ngày mai đừng ra ngoài nữa. Tôi gật đầu. Tôi cảm thấy đề nghị này không thể tốt hơn được nữa. Hôm nay mua hết đồ dùng, đủ cho một nhà 3 người chúng ta, một năm giàu có ở nhà. Hy vọng sống sót vào ngày mai tăng lên rất nhiều. Rồi tôi và bố tôi bắt đầu chế độ càn quét. Tôi cũng bị sức mua của bố tôi làm cho bất ngờ. Một số xích sắt và ổ khóa, miếng đệm lót, tất cả đều bị chúng tôi mua hết. Tôi cảm thấy hơi khoa trương rồi. Bố tôi cũng đặt hàng kính chống nổ có độ bền cao nhất và cửa chống nổ. Bên kia vốn nói không có hàng, phải 3 ngày nữa mới có thể có. Bố tôi nói muốn đi về. Ông chủ cũ đột nhiên giãn lông mày. Tôi cười nói, có nghĩa là bây giờ tôi có thể tới nhà anh để lắp đặt. Bố tôi rất hài lòng khi lái chiếc súp của riêng mình đưa ông chủ và công nhân đến nhà chúng tôi. Vì tiểu khu Bất Phàm là một khu mới, tỷ lệ dân cư rất ít, bây giờ mới có hơn 10 hộ. Chúng tôi mất nửa tiếng để bán những thứ đã mua về. Tất cả đều được vận chuyển lên rồi, công nhân làm việc nhanh chóng. Lát nữa sẽ đổi cửa trước. Lúc này mẹ tôi cũng về rồi. Đầu tiên quan tâm và hỏi thăm tôi, sau đó nói về chợ bán sỉ. Mẹ nói thịt đã được cho vào tủ đông lạnh và đưa đến đây. Tủ đông và nhà bán thịt là cùng một nhà. Máy phát điện năng lượng mặt trời đã đến rồi. Mẹ để nó ở phòng 1502. Ngôi nhà đó vẫn chưa được sửa sang, không ai có thể nhìn thấy. Những thứ khác mẹ để ở cầu thang tầng 20 rồi. Trên tầng 20 cũng không có người ở, vẫn an toàn. Nghe mẹ tôi nói vậy, tôi rất phấn khích leo lên tầng 20. Lấy danh sách tôi đã làm và so sánh với đống hàng. Cái gì cũng đều được gửi đến, thật sự là không sót thứ gì. Thậm chí còn phong phú hơn cả danh sách của tôi. Chỉ là những vật tư này quá nhiều. Từ cầu thang tầng 20 lên đến tận tầng 24. Tôi để đồ tiếp tế ở cầu thang như vậy, vẫn có hơi lo lắng. Lúc này, hàng tôi đặt online cũng đã đến. Vì vậy, tôi đã đẩy một chiếc xe đầy, đi thang máy xuống tầng hầm, bắt đầu sắp xếp hàng hóa ở cửa đơn vị 1. Đến hơn 11 giờ đêm, thịt và tủ lạnh mẹ tôi đặt cuối cùng cũng đến. Mẹ tôi đã để lại một địa chỉ, hãy để họ cũng gửi đến đơn vị 1 của hầm để xe số 1. Dù sao để người ta thấy nhà mình có nhiều vật tư như vậy, chắc chắn là không ổn.
May mà tủ đông có bánh xe. Bố mẹ tôi một mình đẩy một cái lên lầu. Cuối cùng cả nhà bận rộn đến trời sáng, mới vận chuyển hết tất cả hàng hóa đặt hàng hôm nay về nhà. Nhưng khi chúng tôi nghĩ rằng mọi thứ đều rất thuận lợi và chuẩn bị nghỉ ngơi, bỗng nhiên một tiếng động bất ngờ. Tôi còn chưa kịp động não, trước khi tôi biết chuyện gì đang xảy ra, một tiếng hét chói tai vang lên trong tiểu khu. Vì không có nhiều hộ gia đình, tiếng hét này có vẻ rõ ràng và rất lớn. Tôi nhanh chóng chạy đến cửa sổ kiểm tra. Mặc dù tầng 15 cách mặt đất rất xa, nhưng tôi vẫn có thể nhìn thấy rõ ràng. Đó chính là một người nhiễm bệnh đang cắn một người khác. Ngay cả âm thanh nhai xương cũng rất kỳ lạ mà vang quanh tai. Đột nhiên tiếng chuông báo động trong tiểu khu vang lên. Tôi thậm chí không biết còn có loa thông báo. Tình huống khẩn cấp. Do sự bùng phát của virus bí ẩn, người nhiễm sẽ mất ý thức tấn công người khác. Tất cả cư dân xin vui lòng tự cách ly tại nhà, không được ra ngoài. Tôi lo lắng mở điện thoại di động ra, tràn ngập thông báo tin tức. Phong tỏa cả nước. Tôi thậm chí còn chưa nhận được tiền lương tháng này. Không thể tin được là virus đã bùng phát như thế này. Cho đến gần Thiên Thông Viện nơi tôi thuê, có một vụ cắn người. Còn có nhận được thông tin sắp đóng đường phong tỏa thành phố, cảnh báo rời khỏi thành phố sớm nhất có thể. Tôi mới mua vé máy bay về đảo sớm nhất, vội vàng chạy về nhà thuê. Sau khi đến phòng tôi thuê, tôi gọi điện thoại video ở nhà. Nhìn thấy khuôn mặt của bố mẹ, tâm trạng tôi căng thẳng, nghẹn ngào không nói nên lời. Tôi chưa bao giờ là người mạnh mẽ, đặc biệt là lúc này nhìn thấy bố mẹ. Tôi không dám nói ra, tôi sợ nói xong họ sẽ cười tôi. Bố tôi cau mày. Có chuyện gì vậy con gái? Lần này xảy ra chuyện gì? Mẹ tôi im lặng 2-3 giây mới hỏi có liên quan đến việc con bỗng trở về không? Tôi gật đầu, biết đây không phải lúc để trì hoãn, cố gắng kìm nén giọng nói run rẩy. Tôi chậm rãi nói, con không biết chuyện gì đã xảy ra, nhưng con biết nó rất nghiêm trọng. 8 giờ ngày mai sẽ phong tỏa thành phố. Có người khuyên con nên rời khỏi thành phố. Con phải tích trữ thêm vật tư. Con thực sự rất sợ hãi. Mẹ phải tin. Tôi thật sự muốn mua nhiều đồ, ít nhất có thể đủ dùng 1 năm. Bố tôi đột nhiên nói, đừng sợ, bố mẹ là chỗ dựa vững chắc nhất của con. Mẹ tôi hít một hơi thật sâu, nói bố mẹ không tin con thì còn có thể tin ai? Tích trữ hàng phải không? Bây giờ mẹ sẽ đến chợ bán sỉ mua đồ. Con gửi cho mẹ những gì con đã đặt hàng, để mẹ xem con không mua gì. Kìm thiếu gì sẽ bổ sung. Bố tôi cũng rất kiên định nói, bố cũng đi. Con yên tâm cũng đừng sợ. Con thu dọn đồ đạc xong thì đến sân bay đi. Đừng trì hoãn, hãy tin tưởng gia đình vô chúng ta. Trong lòng tôi như có dòng nước ấm chảy qua. Tôi đã mua một lô hàng, nhưng sợ bị chú ý. Đặc biệt dặn dò, gửi đến nhà để xe tầng 1 lúc 8 giờ tối. Chú ý khi chúng ta chuyển đồ lên lầu, đừng chạm mặt người khác. Mẹ làm được mà con yên tâm. Cúp điện thoại đi. Tôi cố gắng làm dịu cơ thể đang run rẩy, bắt đầu dọn dẹp nhà thuê. Tôi đang ở nhà thuê, những thứ thực sự cần lấy đi cũng ít. Cuối cùng chỉ sắp xếp được một vali. Bên trong chỉ có quần áo cần thiết, máy tính và thuốc của tôi. Mặc dù máy bay 2:30, tôi vẫn ra khỏi cửa lúc 11 giờ. Từ đây đến sân bay mất nửa tiếng. Nhưng xem hôm nay như thế này, tôi đã xem trước đường cao tốc ra sân bay FPV chỉ đường. Tất cả đều thành màu đỏ. Vội vàng xách vali đến ga tàu điện ngầm. Trên tàu điện ngầm có nhiều người hơn bình thường. Tôi có một linh cảm mạnh mẽ. Có lẽ người biết tin tức phong tỏa thành phố nhiều hơn tôi tưởng. Sự thật là vậy. Tàu điện ngầm mới đi được 3 trạm, đã không thể chen thêm được người nào nữa. Người trên tàu dán sát vào nhau, chân tay đụng nhau. Nhiều người đến nỗi tôi gần như không thở được. Khi tôi nhìn ra cửa sổ tàu điện ngầm, thậm chí còn thấy bóng của đám đông chờ lên xe. Trái tim tôi cũng dần dần treo lên. Tiếp theo mỗi trạm tàu điện ngầm, trái tim tôi đập mạnh một chút, sợ nó đi được nửa đường, rồi dừng lại trong bóng tối vô tận. Khi đến ga Bắc Kinh, tôi cầm vali chạy xuống. Đám đông hỗn loạn đổ ra từ tàu điện ngầm. Tôi bước 3 bước thành 2,
Vội vã đến sân ga của đường ra sân bay. Cuối cùng cũng lên được đường ga chuyên dụng đến sân bay. Bên trong có mở điều hòa, nhưng tôi vẫn đổ mồ hôi lạnh. Cũng không biết là vì chạy quá nhanh hay là vì sợ hãi. Tim tôi đập mạnh. Không ai nói chuyện trên đường ra sân bay cả. Có vẻ như mọi người đều có rất nhiều suy nghĩ trong đầu. Tôi nhanh chóng mở điện thoại xem tin tức mới nhất. Đầu tiên xuất hiện là tin tức về hoạt động của tàu điện ngầm. Để tối ưu hóa tuyến đường, phân phối công suất vận chuyển hợp lý, tuyến sân bay Hoàng Đô sẽ tạm ngừng hoạt động từ 11:40 ngày hôm nay. Tình huống này là gì? Chẳng lẽ chuyến tàu điện tôi đi bây giờ đã là chuyến tàu cuối cùng rồi? Tôi thấy da đầu tê dại, giật giật thái dương. Tôi nhận ra rõ ràng, đây là chuyến tàu cuối cùng đến sân bay. Tôi nghĩ tiếp theo là tin càng xấu. Tôi mở tìm kiếm bắt đầu tìm. Phong tỏa bệnh viện Trung Canh, Thiên Thông Viện, những từ khóa này. Khi tìm kiếm đều chẳng được gì. Cảm giác như mất 300. Sau đó, tôi gõ từ tôi muốn tìm kiếm nhất. Kết quả càng tệ hơn. Giờ này, sự hỗn loạn adrenaline khiến xương cốt mềm nhũn. Sự thật quá đáng sợ. Lúc này tàu đến sân bay phát thông báo. Tôi không hề do dự, cầm vali vào xuống tàu. Mọi thứ diễn ra tốt đẹp sau khi vào sân bay. Hơn nữa, trong sân bay không có nhiều người. Trái tim treo trên cổ của tôi cuối cùng đã buông xuống một nửa. Bởi vì tôi đến sân bay sớm 2 tiếng. Vẫn còn nhiều thời gian. Tôi tìm được một chỗ vắng người, gọi điện thoại cho mẹ tôi. Điện thoại đổ chuông một lúc, mẹ tôi mới nghe máy. Đầu kia ồn ào, chắc là ở chợ. Mẹ vừa đặt 100 cân thịt lợn, 50 cân thịt bò, 50 cân thịt cừu, 20 con gà, còn thiếu gì không? Cánh gà, chân gà. Còn muốn ăn gì nữa không? Tôi bị sốc bởi hành động của Triệu nữ sĩ. Ban đầu tôi nhắc mẹ mua thêm thịt để dự trữ. Bây giờ chỉ có thể nói bảo mẹ nhớ mua pin máy phát điện năng lượng mặt trời. Mua thêm vài cái tủ lạnh. Nhưng cái khác tôi sẽ lên mạng tìm trước. Cúp điện thoại, tôi tìm kiếm trên mạng. Tôi đã soạn một danh sách và gửi cho mẹ tôi. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, bầu trời trong xanh. Hôm nay là ngày thời tiết tốt hiếm có ở thành phố này. Hy vọng mọi việc suôn sẻ. Chuyến bay C1141 của hãng hàng không Trung Quốc. Hành khách đến đảo Thành xin vui lòng chú ý. Chuyến bay của bạn sẽ bắt đầu cất cánh sau 15 phút nữa. Vui lòng lấy đồ đạc của bạn. Lên máy bay từ cổng 43. Cuối cùng cũng lên máy bay. Trái tim treo lơ lửng của tôi cũng buông xuống khi tôi đang mừng vì đã trốn thoát. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, đột nhiên làm tôi sợ hãi. Tôi thấy trên mặt đất có một người quỳ xuống đất cắn một người khác. Chỉ thấy người đó không ngừng la hét giãy giụa. Cái gì vậy trời? Tôi chưa bao giờ nghĩ nó sẽ bùng phát. Lúc đầu phát hiện có gì đó không ổn là người cho thuê nhà của tôi đăng trên vòng bạn bè. Trên ảnh là ga tàu điện ngầm Thiên Thông Viện. Bên cạnh là bệnh viện Trường Canh, có một đoạn cảnh báo dài. Có tin hát. Bệnh viện Trường đang có chuyện gì đó. Cảnh sát và bác sĩ tập trung rất đông. Tôi ở trên tàu điện ngầm bình luận, thông tin thật không? Nhưng tôi vừa mới gửi thì bài viết đã bị xóa. Sau đó anh ấy thì gửi tin nhắn thoại tới. Cô à, tôi vừa lướt lại vòng bạn bè thì không thấy bài viết, không phải là tôi xóa. Chưa đợi tôi trả lời, một tin nhắn thoại khác gửi đến. Không biết có phải do bác sĩ, cảnh sát quá nhiều, nhìn rất khó. Không nói cái này nữa. Đúng rồi, nhà cô sắp hết hạn hợp đồng rồi. Muốn gia hạn không? Tôi nhíu mày. Tôi thực sự chưa nghĩ về việc gia hạn thuê nhà. Ngôi nhà của Thiên Thông Viện rất được. Cơ sở vật chất xung quanh đầy đủ, cũng rẻ, nhưng có quá nhiều người sống ở đây. Mỗi ngày đi tàu điện ngầm xong làm tôi muốn kiệt sức. Thật sự muốn chuyển đi tìm nhà khác thôi. Vất vả chuyển nhà lại đến sau này F1-3. Rất là rắc rối. Khi tôi đang do dự, tin thoại thứ 3 của bên kia gửi đến. Tôi cảm thấy đau đầu. Tôi là người ghét nhất cảm giác bị thúc giục đưa ra quyết định. Tôi mở âm thanh. Tháng 7 sinh viên đều tốt nghiệp, sẽ có nhiều nhu cầu về nhà cửa. Nếu muốn gia hạn thì nhanh tay nhé. Tôi còn có thể ưu đãi cho cô. Đột nhiên có một tiếng hét trong đoạn ghi âm đó. Cái quái gì vậy? Sau đó là âm thanh ồn ào.
Tôi không nghe rõ. Tôi đã bị sốc bởi tiếng động lớn cuối cùng. Tình huống này là gì? Cũng không nghĩ nhiều. Tôi trả lời lại. Tôi sẽ suy nghĩ. Nhưng cũng không nhận được tin nhắn của anh ta nữa. Lúc này trong lòng tôi có chút bất an. Đến công ty, hôm nay đồng nghiệp đến làm chỉ có một nửa. Tất cả những gì mọi người nói đến là bữa trưa nên ăn gì. Hình như không ai biết gần Thiên Thông Viện có tin tức đáng ngờ. Tiếng la hét và tiếng động mà tôi nghe thấy vào buổi sáng làm cho tôi vẫn còn sợ hãi cho đến bây giờ. Tôi không chịu nổi, gửi tin nhắn cho đồng nghiệp ở gần bệnh viện khu Thiên Thông. Cô ấy trả lời rất nhanh. Hãy đi được càng xa càng tốt. Trái tim tôi thắt chặt, cảm giác bất an trong lòng ngày càng lớn. Tôi thấy gõ chữ quá chậm, liền trực tiếp gọi qua. Điện thoại đổ chuông và được bắt máy. Nghe thấy bên kia điện thoại, có vẻ như là thông báo ở sân bay. Tôi chưa kịp nói gì, cô ấy thấp giọng nói. Nhanh đi đi, ngày mai sẽ phong tỏa thành phố lúc 8 giờ. Có thể đi thì nhanh đi. Nhớ nhất định phải mua nhiều đồ tiếp tế vào. Ngay sau đó điện thoại bị cúp. Sau đó là một video cô ấy gửi tới. Những gì được ghi lại trong video là gần Thiên Thông Viên có một người đàn ông toàn thân thâm tím vồ lấy người bị thương nằm trên mặt đất, trực tiếp cắn lên. Video vài giây đã kết thúc. Sự hoảng loạn ập đến, giống như nắm đấm sắt đập vào tim tôi. Trước đây tôi không phải loại người hay xem video trên mạng. Nhưng lúc này, nào tôi không kiểm soát được, tôi nghĩ tới. Nếu không dám nghĩ nữa, lập tức đến văn phòng ông chủ. Nói là trong nhà tôi xảy ra chuyện rồi, phải xin nghỉ phép. Hình như ông chủ bị tôi dọa giật mình. Chắc là tưởng thật sự có chuyện gì đó, nên để tôi về nhà, còn cho nghỉ phép 1 tuần. Tạm thời gác lại mọi thứ. Tôi gọi một chiếc taxi để về nhà thuê trước. Trong lúc chờ xe, tôi gọi điện thoại cho bố tôi. Ngay khi điện thoại được kết nối, tôi sẽ bảo bố lái xe về đảo ngay bây giờ. Hôm nay tôi sẽ về nhà. Bố tôi rất chiều con gái. Nghe tôi nói vậy, ông ấy sẽ là người có thể nhanh chóng về nhà. Nhưng ông cũng hơi bối rối về việc tôi đột ngột về nhà. Xe tôi đặt đã đến rồi dừng lại trước mặt tôi. Tôi thực sự không có thời gian để nói chuyện với ông ấy nữa. Chỉ có thể hẹn đợi con xuống xe, sẽ gọi lại cho bố giải thích mọi chuyện. Hôm nay tắc đường hơn bình thường. Trong lòng vừa khẩn trương vừa lo lắng. Và vì vừa xem video kia, tôi nhìn quanh cảm thấy không an toàn. Nhưng tôi cũng biết vội vàng cũng không có tác dụng gì. Hít sâu vài hơi, lấy điện thoại ra tìm kiếm vé máy bay trực tiếp đến thành phố ngoài đảo. Chuyến bay sớm nhất 2:30 chiều khởi hành từ sân bay thành phố. Bây giờ chỉ còn lại một vé máy bay có giá hơn 3.000. Tôi không do dự, trực tiếp thanh toán đặt vé luôn. Rồi tôi gọi điện thoại cho mẹ tôi, bảo mẹ tôi tan làm luôn, chiều nay tôi về nhà. Cúp điện thoại tôi mới phát hiện xe gần như không nhúc nhích, giống như giờ là giờ cao điểm vậy. Không biết những người này có biết gì không? Không lẽ mọi người đều muốn rời đi như tôi? Không có nhiều thời gian để nghĩ về bất cứ điều gì khác. Tôi mở phần mềm giao hàng của điện thoại. Lúc này mới phát hiện xung quanh nhà tôi căn bản không có siêu thị lớn, chỉ có một cửa hàng nhỏ hoạt động chính thức. Tôi không hay nấu ăn, luôn ăn đồ ăn ngoài. Hôm nay mới mua thế này, cảm thấy không biết nhu yếu phẩm hàng ngày lại đắt như vậy. Còn về thịt, không dám mua ở đây, giá của cửa hàng nhỏ quá đắt rồi. Thịt cũng không tốt, không bằng đợi đến khi về đến nhà bố mẹ đi chợ bán sỉ mua. Thanh toán một chút đã tốn của tôi hơn 20.000 đồng. Tôi muốn nhanh chóng thanh toán, trước tiên hoàn thành một lô hàng. Bây giờ cũng không quản được tiêu bao nhiêu tiền nữa. Cuối cùng cũng đến được Thiên Thông Viện. Tôi vừa xuống xe và vừa đặt hàng, điện thoại của ông chủ siêu thị gọi đến. Sau khi anh ấy liên tục xác nhận với tôi rằng tôi đặt hàng, không nghi ngờ gì nữa, cúp điện thoại. Tôi nhìn vào địa chỉ của đơn hàng, tầng 1, đơn vị 1, tòa nhà số 12, khu dân cư Bất Phàm. Tôi cũng tự tin về cách của mình. Tôi biết đơn hàng số lượng lớn này chắc chắn sẽ thu hút sự chú ý của ông chủ. Vì vậy, tôi đã cố tình tránh tầng 16 của đơn vị 3 nơi tôi sống. Thà tự mình vất vả kéo vật tư, cũng không thể để lại nguy hiểm tiềm ẩn này được. Xem các mặt hàng đều đầy đủ, cuối cùng tôi cũng cảm thấy ổn hơn. Mặc dù vẫn chưa biết sẽ phải đối mặt với điều gì, nhưng tôi không ngờ tôi lại gặp chuyện xui xẻo vậy. Mọi người hãy cùng chờ đợi.
Tình huống người đàn ông cắn người trong video này là gì? Một siêu đô thị với hàng chục triệu dân. Hệ thống giao thông nói loạn là loạn. Tại sao tất cả đều vội vàng chạy trốn khỏi đây? Không thể kiểm soát được à? Thế giới này xảy ra chuyện gì vậy?